Hoàng Chí Racing Shop. Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu đến tất cả các bạn một cái món đồ chơi mới, đó là cái nút công tắc passing dành cho xe Honda, dành cho tất cả các dòng xe Honda. Và hôm nay mình đã chủ độ lên độ cái công tắc passing này cho cái xe Honda Winner. Thì hình cái công tắc này là mình chế lên xe là mình không cần chế cháo gì hết. Cái công tắc passing này là nó có ba chế độ, nó khác với công tắc zin trên xe á. Nó có chế độ cốt pha, trên xe zin thì chỉ có cốt pha thôi. Còn trên cái xe Honda Winner này mình chế độ lại cái công tắc passing, nó có thêm cái tính năng là passing. Passing có nghĩa là sinh đường. Đó. Passing đây là passing luôn. Đó. Khi mà mình nhấn cái nút xuống dưới là nó sẽ là cốt, và mình đè thêm một cái nữa là nó là passing, sinh đường. Đó. Cái xe này là mình đã chế cái công tắc passing rồi. Còn đây là cái xe zin. Xe zin thì nó chỉ có hai nấc thôi, một cái cốt và một cái pha, không có công tắc passing, không có cái chế độ passing như cái xe mình đã chế bên đây. Cái công tắc passing này mình gắn lên xe thì nó tiện lợi cho mình lúc mà mình chạy xe đó, mình có thể passing trên cái nút này luôn, mà không cần phải chế thêm công tắc gì nữa, cũng không cần phải quét lỗ nút công tắc zin.